phân tích một hình ảnh X-quang phổi đòi hỏi chúng ta phải nhớ lại tất cả những vị trí trong giải phẫu học của lồng ngực. Vì cái hình X-quang phổi là một cái hình chiếu của một cái khối không gian lên trên một mặt phẳng. Và hình ảnh X-quang là một hình ảnh cho những cái triệu chứng X-quang. Đó là một cái triệu chứng cận lâm sàng như những cái triệu chứng cận lâm sàng khác với những cái giá trị riêng của nó. Cho nên trong hình ảnh X-quang chúng ta không thể dùng danh từ chẩn đoán X-quang, mà chúng ta phải dùng danh từ triệu chứng X-quang. Đây là một cái hình ảnh X-quang bình thường, nhưng về vị trí chụp nó có những điểm mà nó gây nên những trở ngại làm cho chúng ta có những hình ảnh bất bình thường. Thứ nhất, chúng ta thấy ở cái góc sườn hoành nó đầy, cái góc này đầy là do cái ngón tay của người bệnh đứng làm che khuất cái ngón này. Điểm thứ hai, chúng ta có một cái hình ảnh giả tạo một cái hang nằm ở cái rốn phổi. Điểm thứ ba, chúng ta có một cái hình ảnh cái xương rất là lớn. Đây là cái xương quai, một bên lớn một bên nhỏ, này là do chồng chất của những hai cái xương nằm với nhau. Vì thế trước tiên phân tích một hình ảnh X-quang chúng ta phải có những tiêu chuẩn để đánh giá một phim X-quang. Đây là một hình phổi bình thường. Chúng ta có những tiêu chuẩn X-quang, tiêu chuẩn về cường độ tia và về phim X-quang gần như bình thường. Chúng ta có cái cường độ tia nó hơi đậm, hơi nặng, nhưng mà vẫn còn trong giới hạn bình thường. Chúng ta có đánh giá cường độ tia bằng những cái đốt sống lưng trên cung động mạch chủ và những cái dĩa liên đốt của nó chúng ta thấy rõ. Đây là đốt sống lưng số 1, số 2, số 3 và số 4. Chúng ta thấy 4 đốt sống lưng trên cung động mạch chủ và những dĩa liên đốt của nó thấy rõ ràng. Đó là hình ảnh đạt yêu cầu về tiêu chuẩn cường độ tia. Thứ hai, vị thế đứng của bệnh nhân, chúng ta thấy hai cái xương đòn nó đối xứng với nhau, hai cái khớp ức đòn nó bằng nhau, hai cái xương bả vai nó rơi ra khỏi lồng ngực. Và người bệnh hít tối đa vào lồng ngực, chúng ta có 10 cái cung sườn, từ 9 đến 10 cái cung sau của xương sườn. Chúng ta đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cái cung sườn. Thì như thế là bệnh nhân đã hít tối đa vào lồng ngực. Và khi hít tối đa vào lồng ngực, chúng ta có cái góc sườn hoành này rất nhọn và sâu, cái góc tâm hoành cũng nhọn. Tất cả hai hình ảnh này cho ta thấy người bệnh tối đa vào lồng ngực. Ở đây là một cái phim phụ nữ, chúng ta lưu ý hai cái đáy phổi nó mờ hơn hai cái đỉnh phổi. Đó là hình ảnh bình thường. Và vì như nó mờ như thế, chúng ta thấy những cái mạch máu này thấy rất rõ hơn, để chúng ta khỏi phải nói rằng đây là cái hình tăng sinh mạch máu mà do hình phần mềm bên ngoài. Đứng về phương diện đọc X-quang, phân tích X-quang phổi, chúng ta sẽ đọc như thế này. Chúng ta sẽ đọc cái số 1 là hai cái vòng hoành. Chúng ta có hai cái vòng hoành nó hình cong đều, nó tiếp xúc với lồng ngực, và hai cái góc, đây là cái góc tâm hoành và đây là góc sườn hoành. Hai góc này là hai góc nhọn. Chúng ta lấy một điểm nhọn nhất của góc sườn hoành và điểm nhọn nhất của góc tâm hoành. Hai điểm này chúng ta nối liền với nhau, chúng ta có một cái đường thẳng, và đây là cái đường thẳng nối liền. Cái vòng hoành nó ở trên cái đường thẳng đó ở một đoạn, thì chúng ta sẽ thả từ cái điểm cao nhất của cái vòng hoành thẳng góc vào cái đường mà chúng ta vừa vẽ. Chúng ta có cái vị trí đó, cái khoảng cách đó, ta gọi là cái bề cao của cơ hoành. Cái cơ hoành bên phải luôn luôn cao hơn cơ hoành bên trái, và cơ hoành bên trái cao nhất của nó được cho phép là nó bằng bên phải. Nếu bên trái cao hơn bên phải thì đó có vấn đề ở cơ hoành. Và thứ hai, cái cơ hoành bên trái chúng ta thấy cái bề cao, cái bề dày của cơ hoành chúng ta có ở đây là cái túi hơi dạ dày, và phần trên của túi hơi dạ dày xem như là bề dày của cái cơ hoành. Thì cái bề dày này nó dưới 1 cm, đó là bình thường. Và khi chỗ này chúng ta thấy cái cơ hoành này nó dày lên cao lên nữa thì nó có vấn đề, hoặc là trên hoặc là dưới cơ hoành.
Điểm số 2 chúng ta đọc đó là tất cả những hình ảnh của cái trung thất. Cái phần này là phần số 2. Thì trung thất tiếp xúc với lồng ngực ở bên phải bằng 3 cung. Mà thường ở trên X-quang chúng ta chỉ thấy 2 cung thôi. Cung số 1 là cung này, đó là tĩnh mạch chủ trên. Ở trên này nó còn một cung nữa là cái thân tay đầu, nhưng mà trên này cái thân tay đầu chúng ta rất khó thấy. Chúng ta chỉ thấy cái tĩnh mạch chủ trên, và cái cung dưới là nhĩ phải. Ở bên trái chúng ta thấy nó tiếp xúc với lồng ngực bằng 3 cung. Cung thứ nhất là cung động mạch chủ, cung thứ hai là động mạch phổi, và cung thứ ba là thất trái. Tôi nói lại 1, 2 và 3. Đó là số 2. Số 3 chúng ta đọc là cái đường này. Hình ảnh này là cái khí quản. Nó là một cái vạch đen tại từ trên xuống dưới. Thì nhờ cái khí quản này mà chúng ta đánh giá được cái cường độ tia của cái X-quang đi qua đây, cái tia X qua đây. Và sau khi số 3 rồi thì chúng ta qua tới cái số 4. Thì số 4 là tất cả hai cái phế trường hai bên. Nhưng mà trước khi vào cái số 4 này thì chúng ta có cái số 41 là hai cái phần mềm ngoài lồng ngực. Nó gồm có thứ nhất là hai cái cơ ức động chủng. Đây là hai cơ ức động chủng. Số 2 là hai cái tuyến vú của phụ nữ, hoặc là hai cái cơ ngực của nam giới. Và cái số 42 chúng ta đọc là phần xương ở ngoài lồng ngực. Chúng ta có hai cái xương đòn, hai cái xương bả vai. Thì đây là những cái xương đôi. Và kế đó là những cái cung sườn. Thì cung sườn nó có hai nhóm cung. Cái nhóm nửa cung sau là đây, đó là những cái cung nó thẳng, nó song song. Và nửa cung trước nó cũng thẳng, nó song song, nhưng mà nó nghiêng đầu về phía trước và phía dưới. Đây là nửa cung trước. Thì người ta hay dùng cái danh từ cái khoảng gian sườn để người ta định vị những cái sang thương trong mô phổi. Thì những cái hình ảnh đó chúng ta nên dùng cái cung sau hơn là cung trước. Bởi vì cung trước nó là những cái cung di động, và cung sau nó đứng yên. Thì tất cả những cái phần xương mà có hai cái ở trong lòng ngực, như hai cái xương đòn, hai cái xương bả vai và hai cái cung sườn. Những cái cung sườn đó là những cái xương đôi. Những cái xương đôi này đứng về phương diện X-quang thì nó sẽ đối xứng về phương diện cấu trúc và hình dáng. Khi nó mất cái đối xứng đó, chúng ta có những cái hình ảnh hoặc là bẩm sinh hoặc là bệnh lý mà chúng ta sẽ xem tới. Sau khi xem hết cái phần số 42 thì chúng ta mới vô trong cái phần cái mô phổi bên trong này, đó là cái 43. Thì cái mô phổi bên trong này nó gồm có những cái mạch máu. Những hình ảnh chúng ta thấy đây là những cái mạch máu. Thì những cái mạch máu nó xuất phát từ hai cái rốn phổi. Cái mạch máu ở bên rốn phổi bên phải luôn luôn nó đi từ một cái vị trí thấp hơn bên trái. Cái khoảng lệch của nó là khoảng 1 cm. Và cái mạch máu ở trên này luôn luôn nó nhỏ hơn cái mạch máu ở dưới. Cái mạch máu ở trên này 1 thì mạch máu ở dưới này 2. Đó là bình thường. Và người ta dùng cái độ rộng đó, độ lớn đó để người ta đánh giá nó có xung huyết phổi hay không. Khi nó xung huyết thì cái độ ở trên này, cái mạch máu ở trên này nó sẽ tăng lớn lên tới bằng hoặc là lớn hơn cái phần ở phía dưới, thì lúc đó người ta mới gọi là xung huyết. Cái phần đó chúng ta sẽ xem sau. Ta xem lại cái sơ đồ đọc một phim X-quang phổi. Cái số 1 chúng ta đọc hai cái vòng hoành. Chúng ta đo cái chiều cao cơ hoành. Chúng ta lấy cái góc sườn hoành, góc tâm hoành. Đó là số 1. Số 2 là cái trung thất. Thì cái trung thất ở bên phải nó quá cái đường biên của cột sống lưng, không quá 1 cm. Ở bên trái thì cái mõm tim nó không quá cái đường trung đoàn. Đó là cái giới hạn bình thường của trung thất. Và trung thất nó tiếp xúc với cái lồng ngực ở bên phải bằng hai cung. Cung số 1 là cung trên này là của tĩnh mạch chủ trên, và cái thứ hai là nhĩ phải. Ở bên trái đó động mạch chủ, động mạch phổi và thất trái.
Cái số 3 là cái khí quản luôn luôn nó nằm ngay trung tâm. Cái số 4 thì chúng ta có 41 là phần mềm ở ngoài lồng ngực, số 42 là phần xương, phần cứng ở trong lồng ngực, số 43 là hai cái phía trường. Có cái phần mềm ở ngoài lồng ngực, cái cớ đòn chuẩn nó có những cái chân của nó, một cái chân lên cái xương đòn, chân nó vô cái xương ức, hai chân nó làm thành một cái hình ảnh, một cái hang giả tạo trên nằm đây. Tôi nhìn kỹ cái này là hai cái hang giả tạo, một cái hang giả tạo, và cái hang này nó có cái đặc trưng nữa để mà chúng ta biết ngay nó không phải là cái hang, đó là cái bờ của nó, một cái bờ nó chạy ra khỏi ngoài này.